Hoa Kiển Duy Anh xin mến chào các bạn. Lâu rồi mình không chia sẻ công thức nấu ăn. Đố các bạn hôm nay mình nấu món gì nè? Đây là một loại hạt của một loại cây khá là đặc biệt. Loại cây đến 10 năm mới đơm hoa và kết quả. Các bạn đã đoán được món gì chưa nè? Mình bật mí luôn với các bạn, đó là món đát rim chanh dây và thơm. Đát rim là một món ăn thơm mát, siêu ngon và đẹp mắt, đặc biệt còn bổ dưỡng cho sức khỏe nữa đó. Có lẽ nhiều bạn đã từng ăn qua hạt đát nhưng chưa biết cây đát như thế nào. Bây giờ mình cùng đi tìm hiểu một chút về loại cây này nhé. Cây đát là một loại cây thuộc họ dừa, người ta còn gọi là cây dừa núi. Một loại cây sống trong rừng sâu, chủ yếu tại những vùng Nam Trung Bộ như là Nha Trang, Khánh Hòa, Phú Yên. Cây càng to thì càng cho nhiều buồn nhiều quả. Có những cây lớn cho từ 3 đến 4 tạ quả. Những chùm quả to dài trông như những chùm tiêu xanh khổng lồ. Điều kỳ diệu ở loài cây này là phải mất 8 đến 12 năm cây mới bắt đầu ra hoa và đậu quả. Và từ khi ra hoa đến khi quả chín phải mất từ 3 đến 4 năm. Tuy nhiên sau khi thu hoạch quả, cây đát sẽ không ra trái nữa cho đến khi chết đi. Mỗi trái đát chỉ lớn bằng quả táo, chứa 3 hạt màu trắng đục bên trong. Cách chế biến để lấy hạt đát ra cũng vô cùng kỳ công. Trái đát có vỏ dày, nhiều lông và nhựa gây ngứa, nên sau khi thu hoạch người ta phải chất củi đốt hoặc là trụng sơ qua nước sôi. Sau đó người ta dùng dao vạt nhẹ trên đầu quả đát và dùng 2 thanh gỗ ép để lấy hạt đát tươi ra. Có lẽ đây là một trong những loại cây rất đặc biệt cả về đặc điểm sinh trưởng và quá trình thu hoạch, phải không các bạn? Vì vậy mà hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm món đát rim thơm chanh dây, ai ăn cũng mê từ người lớn đến trẻ nhỏ. Vừa thơm ngon vừa tốt cho sức khỏe vì loại hạt này rất ít chất béo và calo nhưng lại giàu khoáng và vitamin. Trên tay mình là 1 kg hạt đát, mình mua với giá 65.000 1 kg. Mình nên chọn những hạt tươi mềm, không nên chọn hạt quá cứng vì có thể là hạt già không được tươi và không ngon. Và chúng ta chọn những hạt có màu trắng đục vì nếu hạt quá trắng thì có thể do chất tẩy. Sau khi hạt đát mua về, mình sẽ đem hạt đát đi rửa cho sạch. Mình rửa hạt đát qua nước sạch khoảng 4 đến 5 lần để rửa sạch những cái bụi bẩn còn bám ở trên hạt, cũng như là để cho hạt bớt nhớt và bớt mùi chua đặc trưng của hạt đát. Lúc mới mua về mình trút bịch ra thì đát nó hơi có mùi chua và hạt đát nó cũng hơi nhớt các bạn. Chúng ta rửa sạch đến khi nào mà chúng ta rờ vào chúng ta thấy hạt đát nó hết nhớt, cũng như là cái nước rửa nó trong là được nhé các bạn. Trong khi rửa hạt đát thì mình sẽ đi bắt một nồi nước lên bếp. Đát rửa xong nước sôi thì mình sẽ đem hạt đát đi trụng nha các bạn. Bây giờ nồi nước nó cũng đã sôi rồi. Mình sẽ cho vào nồi nước sôi 1 muỗng canh muối. Và mình sẽ cho hạt đát vào trần qua nước sôi khoảng 5 phút. Mục đích trần hạt đát qua nước sôi để khử bớt cái mùi ngấy đặc trưng của hạt đát. Mình đảo đều để cho hạt đát không bị bám dưới đáy nồi. Mình vắt thêm 1 miếng chanh vào nồi nước sôi. Chanh vừa giúp khử mùi và giúp hạt đát trắng hơn khi rim không bị ngã màu. Mình trần sơ hạt đát qua nước sôi, trong đó có muối và chanh sẽ giúp cho hạt đát trắng hơn, không có mùi hôi và bảo quản được lâu hơn. Các bạn lưu ý là chúng ta chỉ trần đát trong nước sôi khoảng 4 đến 6 phút. Không luộc hạt đát quá lâu trong nước sôi vì khi luộc quá lâu đát sẽ mềm và khi chúng ta rim thì sẽ không giữ được độ giòn của đát. Chúng ta trụng được 5 phút rồi, bây giờ mình vớt hạt đát ra đem đi rửa sạch lại với nước nha các bạn. Theo mình tìm hiểu thì hạt đát chứa nhiều dinh dưỡng như là sắt, kali, magie, canxi, natri và phosphor, mang đến cho con người nhiều công dụng tuyệt vời cho sức khỏe, như là có tác dụng hỗ trợ điều trị viêm khớp, ngăn ngừa loãng xương vì bên trong mỗi 100 g hạt đát có đến 91 mg canxi, nên nó rất phù hợp để đáp ứng nhu cầu canxi và ngăn ngừa loãng xương trong cơ thể. Hạt đát còn hỗ trợ quá trình hấp thụ magie, nhờ đó giúp xương trở nên mạnh mẽ, cứng cáp hơn. Hạt đát sau khi trụng qua nước sôi, mình vớt ra và đem đi rửa lại trong nước sạch khoảng 3 đến 4 lần nữa. Lúc này hạt đát đã sạch hoàn toàn, không bị nhớt và không có mùi ngấy của hạt nữa. Cái công đoạn này nó cũng nhanh và đơn giản, chứ nó không có cực bằng cái việc mà mình xả vỏ bưởi để nấu chè bưởi đâu các bạn. Hạt đát đã xử lý xong rồi, bây giờ mình để ráo nước và mình đi sơ chế nguyên liệu để ướp vào hạt đát. Mình sử dụng 6 trái chanh dây để ướp vào 1 kg hạt đát nha các bạn. Chanh dây mình cắt đôi và lấy cơm chanh dây ra một cái tô riêng. Đối với chanh dây thì bạn nào không thích hạt, chúng ta có thể rây trước và giữ lại phần nước của chanh dây thôi. Mình thì thích có hạt nên mình giữ nguyên phần cơm của hạt chanh dây nhé. Chanh dây có mùi rất thơm và đặc trưng nên rim cùng với đát sẽ tạo nên món đát rim rất thơm ngon và tròn vị. Chanh dây mình đã sơ chế xong, bây giờ mình chuyển qua tới phần thơm. Mình dùng 2 trái thơm nhỏ này khoảng 1,5 kg để xên với 1 kg hạt đát nha cả nhà.
Cái lượng thơm thì chúng ta có thể gia giảm tùy theo khẩu vị nha các bạn. Các bạn thích ăn thơm nhiều thì có thể dùng 2 trái lớn cũng được, hoặc là 3 trái nhỏ. Một trái thơm mình cắt miếng và đem đi xay nhuyễn. Hạt đác ngoài rim với thơm và chanh dây, chúng ta có thể rim với rất là nhiều loại trái cây khác, như là rim với dâu tằm, dâu tây hoặc là thanh long, rồi rim với xoài, với cam, kiwi, việt quất, mâm xôi, hoặc là chúng ta có thể rim với trà xanh. Ngoài ra thì để hạt đác có màu đẹp và thơm thì chúng ta có thể rim với nhiều loại hoa lá như là lá cẩm, đậu biếc, lá dứa. Trái thơm còn lại thì mình cắt miếng cỡ khoảng đầu ngón tay út quá các bạn. Món đác rim này thì mình thích nhất là 2 vị, vị chanh dây và vị thơm á các bạn. Ăn rất là ngon và rất là cuốn luôn. Sau khi cắt thì mỗi một trái mình được 1 tô vậy nè các bạn. Đó, mình cắt miếng vừa vừa như vậy đó. Mình sẽ đem phần thơm cắt miếng lớn đi xay nhuyễn. Cái máy xay này mình mua chưa tới 100.000 các bạn, mà xay cũng được lắm. Mình xay tỏi, ớt, rồi xay các loại trái cây hoặc rau củ mềm mềm á, cũng ok lắm cả nhà. Cho thơm vào cối rồi bây giờ mình đặt nắp cối lên, cắm điện và mình bật nút xay nha cả nhà. Mình xay, mình ấn xuống vậy nè các bạn. Mình ấn xuống một chút khoảng 5-6 giây xong mình buông ra. Như vậy đó các bạn thấy không? Xay một chút là nó nhuyễn nhừ luôn á. Phân nửa phần thơm này mình xoay nhuyễn như thế này để mình ướp vào trong hạt đác thì hạt đác nó sẽ thấm đều hơn và nó dậy mùi thơm hơn đó các bạn. Nguyên liệu chúng ta cũng đã chuẩn bị xong xuôi hết rồi. Bây giờ chúng ta cùng đi ướp hạt đác nha. Hạt đác lúc nãy mình đã rửa sạch và mình để ráo rồi nè các bạn. Khi mua mình chọn những loại hạt đác mà nó không quá già hoặc không quá non đó các bạn. Khi mình bấm vào hạt đác giống như chúng ta bấm vào cái trái bầu non vậy đó, thì như vậy là hạt đác sẽ rất là ngon nha. Nó dẻo và nó không cứng chút nào luôn á. Bây giờ mình ướp hạt đác với 300g đường phèn. Nếu mà các bạn ăn ngọt hơn hoặc là nhạt hơn thì chúng ta có thể gia giảm cái lượng đường này. Các bạn có thể ướp từ khoảng 250g đến 400g đường cho 1 kg hạt đác. Mình ướp đường vào hạt đác và trộn đều, sau đó chúng ta cho phân nửa lượng thơm vào ướp cùng với hạt đác. Còn phân nửa này chúng ta sẽ cho sau nha. Và mình cho luôn phần thơm xay nhuyễn khi nãy vào cùng. Các bạn có thể thay thế đường phèn bằng đường thốt nốt hoặc là đường vàng hoặc là đường cát trắng cũng được nha. Đường vàng sẽ giúp hạt đác khi rim lên màu rất là đẹp và cái vị ngọt nó cũng đậm đà hơn. Còn đường thốt nốt thì giúp cho hạt đác có cái vị thơm rất là đặc trưng của thốt nốt luôn á các bạn. Mình trộn đều đường và thơm lại với nhau. Cuối cùng mình cho thêm phân nửa chanh dây vào cùng. Phân nửa thơm và chanh dây chừa lại đó các bạn cất vào ngăn mát tủ lạnh nha. Để khi nào mình dùng thì dùng nó sẽ không có bị hôi ê đó các bạn. Mình trộn đều và để thấm nguyên liệu trong khoảng 1 đến 2 tiếng. Các bạn để trong ngăn mát tủ lạnh nha. Hạt đác mình ướp cũng hơn 1 tiếng rồi. Bây giờ mình đem ra sên nha các bạn. Các bạn thấy hạt đác nó thấm và nước nó ra rất là nhiều luôn á. Bây giờ mình bắt chảo lên bếp và cho hạt đác đã ướp vào chảo. Hạt đác khi mình ướp cùng chanh dây và thơm thì nó ra rất là nhiều nước. Đác mới cho vào chảo có rất là nhiều nước nên ban đầu chúng ta sẽ bật lửa to để cho nước từ từ nó rút xuống. Thỉnh thoảng các bạn nhớ đảo đều để cho nó không có bị khét ở dưới đáy nha. Mình rim một chảo 1 kg đác như vậy thì khoảng 25-30 phút là sẽ có thành phẩm. Bạn cứ vặn lửa sôi bùng lên như thế này và mình đảo đều, không sợ bị khét đâu nha. Khoảng 15 phút thì nước nó rút xuống bớt như vậy, nó cạn xuống như vậy nè, thì mình sẽ cho cái phần thơm và chanh dây lúc nãy mình chừa đó mình cho vào luôn. Mục đích mình cho thơm và chanh dây còn lại vào sau như thế này để cho cái màu của hạt đác nó được giữ đẹp hơn đó các bạn, nó không có bị xuống màu. Vì thông thường hoa quả tươi khi đun nấu lâu thì sẽ bị mất ít nhiều màu sắc và dinh dưỡng. Khi đác rim đã cạn bớt nước, các bạn nhớ chỉnh nhỏ lửa thôi nha. Lúc này mình sẽ cho một ít lá dứa vào để giúp cho hạt đác rim thơm và dậy mùi hơn. Khi đác rim đã cạn nước như thế này, các bạn nhớ đảo đều tay hơn nha. Lúc này mình đã nghe mùi thơm của chanh dây, của thơm và lá dứa rất là thơm luôn rồi đó cả nhà. Lá dứa khoảng 5 đến 7 phút lá dứa héo và chúng ta nghe có mùi thơm thì chúng ta sẽ lấy lá dứa ra. Và mình chỉnh nhỏ lửa ở mức thấp nhất và đảo đều tay. Khi chúng ta thấy hỗn hợp đác rim keo lại sền sệt như thế này là được rồi đó cả nhà. Như vậy là sau khoảng 30 đến 35 phút rim trên bếp, chúng ta đã có được một mẻ đác rim thành phẩm vô cùng thơm ngon và bắt mắt. Món đác rim thơm chanh dây thanh mát, màu vàng óng ả của thơm và chanh dây giúp món đác rim càng thêm hấp dẫn hơn.
Bây giờ mình cho phần đát rim đã hoàn thành ra tô và để cho đát rim được nguội hoàn toàn. Khi đát rim đã nguội, mình cho vào lọ hoặc là hộp sạch, đậy kín nắp và bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Chúng ta sẽ dùng trong khoảng 1 tuần. Đát rim như thế này thì bạn ăn với món gì cũng ngon hết á. Chúng ta có thể ăn đơn giản giống như là ăn với sữa chua, hoặc là ăn với trái cây dầm, hoặc là chúng ta mix với các món trà nhiệt đới giống như là trà đào, trà chanh hoặc là trà lài cũng rất là ngon luôn. Bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức món đát rim thơm chanh dây với mình nha. Món ăn thơm ngon đặc biệt và với một loài cây đặc biệt, 10 năm mới cho trái, 3 năm mới thu hoạch. Các bạn nhớ làm thử nha, mình đảm bảo sẽ không làm các bạn thất vọng đâu. Món đát rim này vô cùng thơm ngon, mình bảo quản tủ lạnh để qua đêm vẫn không bị cứng. Đát ngắm vị hoa quả, vị ngọt ngọt, chua chua, mềm mềm, dẻo dẻo. Ăn hoài cũng không ngán, càng ăn càng ghiền, càng ăn càng mê. Có một bí quyết nhỏ nữa là nếu các bạn làm quá nhiều ăn không hết, sợ các ngăn mát sẽ bị hư thì chúng ta có thể bảo quản trên ngăn đông tủ lạnh nhé các bạn. Với cách này thì chúng ta có thể bảo quản đến 1 tháng. Khi ăn chúng ta chỉ cần đem để xuống ngăn mát và đát sẽ dẻo thơm ngon bình thường. Thêm một mẹo nhỏ nữa đối với đát chưa chế biến, chúng ta có thể rửa sạch và cất vào ngăn đông tủ lạnh. Cách này chúng ta sẽ bảo quản được 3 tháng. Khi chế biến mình đem ra rửa sạch và chế biến như bình thường. Còn bây giờ mình xin tạm biệt các bạn. Chúc các bạn làm thành công nha. Có gì chưa rõ các bạn cứ để lại bình luận bên dưới cho mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem đến đây. Các bạn đừng quên like, share và nhấn đăng ký theo dõi kênh giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo.